Xin mời các bạn đã trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin phép đọc tập 10 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Long Tiên Công. Trầm Tường ngoài cười nhưng không bao giờ cười nói, liền không tiếp tục để ý bọn họ. Bây giờ hắn có thực lực tuyệt đối, nhiều năm qua nhận hết chê cười vì đạt được thực lực mà nỗ lực phấn đấu. Ở trong lòng so với mấy thiếu nam thiếu nữ tranh cường háo thắng này thì thành thục hơn nhiều lắm. Thấy Trầm Tường quay đầu không tiếp tục để ý tới bọn họ, Trầm Trấn Hoa cùng thiếu nữ kia đều có chút phẫn nộ, mà Trầm Trấn Hoa lại muốn ở trước mặt con gái thành chủ ra chút danh tiếng, cho nên hắn hướng Trầm Tường bước qua. Công tử, đây là cây non linh dược ngài muốn. Nữ tử kia đi tới, từ bao chứa vật lấy ra rất nhiều bọc giấy. Trầm Tường dĩ nhiên đến mua cây non linh dược. Điều này làm cho Trầm Trấn Hoa hơi kinh ngạc, nhưng hắn chỉ khinh miệt cười nói, Trầm Tường, ngươi không có linh mạch, đừng vọng tưởng trồng linh dược. Ngươi từng nói với ta, ngươi muốn làm một luyện đan sư. Cái này thật quá buồn cười. Người ở bên trong linh đan cát không nhiều, nhưng mà cũng không ít, hơn nữa đều rất yên tĩnh. Lúc này bọn họ nghe thấy một người không có linh mạch muốn trở thành luyện đan sư, không khỏi hiếu kỳ nhìn sang. Tiếng tăm của Trầm Tường ở trong thành không nhỏ. Dù sao gia gia của hắn cũng là tộc trưởng, phụ thân hắn lại là một nhân vật có tiếng, nhưng chỉ là hắn không có linh mạch. Vì lẽ đó rất nhiều người thời điểm nói đến Trầm gia tộc trưởng hoặc là Trầm Thiên Hổ đều là thở dài. Trầm Tường im lặng không lên tiếng, trả tiền liền thu những dược cây linh non này cẩn thận. Đối với ánh mắt của mọi người làm như không thấy. Ngay lúc đó muốn rời đi, Trầm Trấn Hoa cười lạnh nói, một tiền phế vật mà thôi, dùng bao nhiêu linh dược đều là uổng phí cả. Trầm Tường hơi nhướng mày, nói hắn không có linh mạch, trêu chọc vài câu thì cũng thôi, nhưng ở trước mặt hắn nói hắn là phế vật, hắn liền không có cách nào khoan dung. Mọi người thấy con cháu Trầm gia phát sinh đấu tranh, trong lòng đều rất vui vẻ, bởi vì bọn hắn biết có trò hay để nhìn. Trầm Tường xoay người lại, nhìn Trầm Trấn Hoa cao ngạo, ngang ngược, hắn xòe 5 ngón tay. Chỉ thấy lòng bàn tay hắn đột nhiên bốc lên một đoàn hỏa diễm. Khí tức nóng rực hướng về bốn phía. Chỉ là trong chớp mắt, rất nhiều người liền cảm giác dường như mình ở trong một lò hỏa diễm. Ở bên trong linh đan cát, người có ánh mắt không ít, bọn hắn đều rất biết rõ loại hỏa diễm này không giống người thường, tuyệt đối là hỏa diễm luyện đan tuyệt hảo. Trầm Trấn Hoa, người dám thử một chút chân khí chi hỏa của tên phế vật như ta không? Trên mặt Trầm Tường không có biểu tình gì, âm thanh âm lãnh. Chân khí chi hỏa chỉ có thông qua tu luyện công pháp đặc thù mới có thể ngưng tụ ra, lại có thêm chính ra là trời sinh liền hiểu được đem chân khí hóa thành hỏa diễm. Trầm Trấn Hoa cách Trầm Tường rất gần, giờ khắc này cả người hắn đã đầy mồ hôi nóng, ngay cả nữ nhân xinh đẹp bán hàng kia cũng là như thế. Điều này làm cho cả người nàng đổ đầy mồ hôi, phát ra hỏa. Loại hỏa diễm lợi hại này làm cho toàn bộ người bên trong linh đan cát đều khiếp sợ không thôi.
ngây người như ngỗng. Chuyện này, mau dừng tay, chớ thiêu Linh Đăng Cát à. Một lão giả không biết từ nơi nào nhô ra, vội vàng hô. Hỏa diễm trong tay Trầm Tường biến mất, người bên trong Lương Đăng Cát đều từ trong cơn khiếp sợ khôi phục như cũ. Vừa nãy bọn họ đều có thể từ trong hỏa diễm cảm nhận được Trầm Tường tức giận. Trầm Trấn Hoa, ngươi ngay cả hỏa diễm của tên phế vật như ta cũng sợ sao? Như vậy, ngươi là cái gì? Phế vật cũng không bằng sao? Trầm Tường cười lạnh. Sắc mặt Trầm Trấn Hoa khó coi cực kỳ, chỉ cần đầu óc không bệnh, ai cũng sẽ không đi thử nghiệm loại hỏa diễm này. Con gái thành chủ kia cũng mở lớn miệng nhỏ, kinh ngạc nhìn Trầm Tường. Đối với sức mạnh loại hỏa diễm này, nàng cũng có thể nhìn ra được. Lúc này nàng hơi cúi đầu, bởi vì vừa nãy nàng xem thường Trầm Tường. Ai biết Trầm Tường là thâm tàng bất lộ. Các chủ, tiểu tử này. Một đại hán trung niên đi tới, quay về phía sau một lão giả áo trắng thấp bé nói. Lão giả kia chỉ là nhìn Trầm Tường chằm chằm, một mặt khó có thể tin, trong ánh mắt tràn đầy khiếp sợ cùng mừng như tiên. Lão giả này chính là các chủ Linh Đăng Cát, là một luyện đan sư có tiếng, bất quả có chút xích mích cùng gia gia Trầm Tường. Vị tiểu huynh đệ này, người có thể làm đồ đệ của ta không? Lão già hỏi. Điều này làm cho toàn bộ người trong Linh Đăng Cát run lẩy bẩy cả linh hồn. Các chủ dĩ nhiên mở miệng thu đồ đệ rồi. Các chủ Linh Đăng Cát dĩ nhiên tự mình mở miệng bảo người khác làm đồ đệ hắn. Phải biết con cháu thế gia muốn làm đồ đệ các chủ Linh Đăng Cát có thể xếp đến cửa thành. Mọi người đều ngây dại, bọn họ đang khiếp sợ tiềm lực của Trầm Tường. Tuy rằng không có linh mạch, nhưng cũng có thể thả ra chân chi hỏa khí chi hỏa. Này ở trong mắt luyện đan sư đúng là một hạt giống tốt. Trầm Tường gãi đầu lạnh nhạt nói. Ta tuy muốn, nhưng ngươi là đối đầu của ông nội ta không thể bái ngươi làm thầy. Nói xong, Trầm Tường xoay người tiêu sái rời đi. Trên mặt không hề có chút đáng tiếc, mà tất cả mọi người cũng không thể tin được Trầm Tường dĩ nhiên từ chối đến thẳng thắn như vậy. Bọn hắn đều hoài nghi mình nghe lầm, nhưng sau khi bọn hắn nghe thấy các chủ thở dài, đều không thể không tin. Thực sự có người từ chối làm đồ đệ của các chủ. Mọi người nhất trí cho rằng Trầm Tường là một kẻ ngu si, vì ân oán cá nhân của Gia Gia mà bỏ qua một cơ hội thật tốt. Trong lòng Trầm Trấn Hoa càng đố kỵ không ngớt. Tuy vừa nãy Trầm Tường mạnh mẽ nhục nhã hắn, nhưng mọi người đem tầm mắt đặt ở trên người Trầm Tường, hoàn toàn không nhìn hắn. Nhưng hiện tại rất nhiều người đều quan tới ánh mắt khinh miệt đối với hắn. Ở trong mắt những người này, một luyện đan sư so với thiên tài gì đều lợi hại hơn. Có thể luyện chế đan dược, mặc dù không có linh mạch cũng có thể trở thành võ giả lợi hại. Đương nhiên, Trầm Tường không chỉ có nắm giữ thành mạch, hắn còn muốn trở thành một luyện đan sư. Lúc này hắn đã có dược liệu, có chân khí chi hỏa tốt nhất, chỉ cần kinh nghiệm cùng ngộ tính luyện đan nhất. Trầm Tường đã biết sớm các chủ kia là đối thủ một mất một còn của Gia Gia hắn, mà Gia Gia hắn bình thường đối với hắn cũng rất được, thỉnh thoảng sẽ cho hắn một ít đan dược, mới có thể làm cho hắn ở dưới tình huống không có linh mạch tu luyện tới phàm võ cảnh tầng 3. Tôi vừa đọc xong
Tập 10 Truyện Ngạo Thế Đan Thần có tựa đề Long Tiên Công. Ở video tiếp theo, xin mời các bạn cùng nghe tập 11 Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Đan Thành phần 1. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Xin thân ái, chào tạm biệt và hẹn